cái công ty Implant trên thế giới mà có quy mô cá nhân, nhưng mà chúng tôi vẫn muốn mở rộng cái quy mô sản xuất lên toàn thế giới. Bởi vì tôi hiểu là mỗi người sẽ đều có một cái nhu cầu khác nhau và cần những cái sự hỗ trợ khác nhau từ chúng tôi. Và chúng tôi sẽ cố gắng để mở rộng và giúp đỡ các bạn cụ thể theo từng khu vực. Đây là giáo sư Shelley, là một nhà phẫu thuật hàm mặt. Năm 1968 thì ông là nhà phẫu thuật hàm mặt đầu tiên được xác nhận là thành viên của hội AO. Năm 1980 thì ông là một trong những thành viên sáng lập đầu tiên của ITI và đồng thời cũng là chủ tịch của ITI cho tới năm 1997. Năm 2003 thì ông mở hội SIC. Ban đầu nó là một study club, và cái dòng sản phẩm đầu tiên của SIC là được công bố vào năm 2006. Chúng tôi cũng có những cái cộng tác về mặt khoa học với trường đại học Framework. Chúng tôi cũng có cộng tác với trường đại học bên. One of our implants that dates back to 2007. So basically, it has been in function now for almost 15 years. We have new data coming out on this. We have collaboration with rất lâu rồi. Ngoài ra chúng tôi cũng có công tác với bệnh viện Hàm Mặt Quảng Châu. Ngoài ra chúng tôi có công tác với đại học Prem, đại học Bonn và các đại học ở Hungary. Đó là một vài giới thiệu rất ngắn. Xin cảm ơn mọi người đã tham dự chúng tôi ngày hôm nay. Các bạn hãy dành chút thời gian để theo dõi những cái social media của chúng tôi ở những link này. Bây giờ chúng ta sẽ bước qua bài trình của bác sĩ Luke Kruger. Thank you so much for such great information, and I believe that our guests would love to know more about SIC. Và đó là phần giới thiệu thương hiệu Implant SIC của Mr. Nicholas. Và không để làm mất thời gian của quý bác sĩ thêm nữa, thì ngay sau đây em sẽ mời bác sĩ Lewis bắt đầu phần chia sẻ của mình ạ. We're ready. Please get the lecture started, Dr. Kruger. I hope everyone can hear me. Good. Yeah, hello and welcome to our today's webinar. Very happy. Xin chào mừng mọi người đến với bài webinar ngày hôm nay. Thì tôi khá là bất ngờ khi mà có rất là nhiều người bác sĩ đã tham gia chúng tôi ngày hôm nay. Thì điều đầu tiên mà tôi muốn nói là Just give me a second. Doesn't it work? Oh, now it works. The topic of today is the SIC Vantage implant. First of all, I want to give you a short theoretical introduction. I will talk about the different. Chủ đề của tôi ngày hôm nay đó là nói về implant SIC. Đầu tiên là tôi muốn nói một số những cái thông tin cơ bản
về implant này trước, rồi mình đi tới những cái ca cụ thể. Đầu tiên là chúng tôi sẽ giới thiệu ngắn về bản thân trước. Nếu như mọi người có câu hỏi gì thì chúng ta sẽ có một màn Q&A ở cuối chương trình. As long as something like this, you should better go for ask me at the end, then we have enough time to discuss everything. Good. So, I studied in tôi đã học ở Brisbane, ở phía đông của miền đông nước Đức. And Dresden is well known for the lot of cultural things, a lot of cultural buildings, and also maybe you're going to know the Max Planck Institute because of the COVID, actually. And after I finished in 2015, I worked at my parents' clinic for a year. My parents... Sau khi tốt nghiệp vào năm 2015 thì tôi làm việc ở phòng khám tư của cha mẹ trong vòng 1 năm. Sau đó thì tôi có cơ hội để làm việc ở một phòng khám ở Landsberg. Đến năm 2016, sau đó tôi học sau đại học về Phục hình và phẫu thuật. Một cái video ngắn về Landsberg. Clinic mà tôi đã nói đó là nằm ở phía nam của, nó cũng khá gần Munich. Recording in progress. Nó bắt đầu khoảng 1 năm trước, lúc đó là chỉ có 1 bác sĩ thôi. Cho tới bây giờ thì đã có 15 bác sĩ cộng tác rồi. Tổng nhân viên là khoảng 100 người. Phòng khám của chúng tôi cung cấp những dịch vụ điều trị ở rất nhiều mảng khác nhau. Mà cái chính thì vẫn là phẫu thuật. Chúng tôi cũng sử dụng nhiều cái hãng implant khác nhau và áp dụng nhiều kỹ thuật phẫu thuật khác nhau. Cái team làm việc của tôi rất là lớn và họ phòng khám cũng có lab nhà. Nó giúp cho cái công việc nó trở nên rất là dễ dàng. Ngoài ra, tất cả các bác sĩ có họp hàng tuần, có họp giao ban hàng tuần. Mỗi bác sĩ đều có một cái thế mạnh riêng và khi mà họp như vậy thì nó tạo một cơ hội học tập lẫn nhau rất là lớn. Tôi rất là welcome chào đón mọi người nếu như mà có cơ hội đến thăm phòng khám của tôi. Bây giờ mình sẽ quay trở lại cái chủ đề chính của ngày hôm nay. Trong cái slide này tôi muốn cho các bạn thấy rất là nhiều những cái ca phục hình. Rất là nhiều những cái hình thì đó là những cái ca răng cửa. Lý do mà tôi cho các bạn xem những cái hình này là vì đằng sau mỗi cái bức hình này đó là đều là một cái implant. Có một vài cái kết quả của một số ca này thì thật là tốt hơn ca khác, mà cái chính mà thông điệp mà tôi muốn truyền tải đó là cái kết quả này tất cả những kết quả này phụ thuộc vào những 4 cái yếu tố. Một là cái xương nó như thế nào, chất lượng xương nó có tốt hay không, có quá cứng không, có quá mềm không. Ví dụ như là đặt implant ở cái vị trí răng cối lớn hàm dưới,
Nhưng mà cần gần với lại dây thần kinh thì có thể là nó khó hơn là đặt ở vùng trước, khi mà cái vách ngoài nó vẫn còn. Cái yếu tố thứ hai đó là nướu. Nếu như mà mình có cái dạng sinh học dày thì cái việc bảo tồn lại cái gai nướu nó sẽ dễ hơn so với lại những ca mà có dạng sinh học nướu mỏng. Yếu tố thứ ba đó là khả năng của bác sĩ. Dĩ nhiên là nếu như bác sĩ có giàu kinh nghiệm, đã làm việc với rất nhiều implant rồi thì thường kết quả nó sẽ càng lúc càng tốt nếu mà so với lại những người mới bắt đầu. Cuối cùng đó là rất quan trọng, đó là mình phải tìm đúng cái yếu tố phần cứng. Có nghĩa là mỗi một ca thì nó sẽ cần một cái implant khác nhau. Ví dụ như một cái implant ở vùng răng cửa thì mình sẽ cần so sánh thì cái implant dạng kết nối ở răng trước nó sẽ khác là những ca răng sau. Đây là một trong những cái lý do mà các hãng implant nó cũng cho mình nhiều cái lựa chọn về thiết kế implant khác. Nó có những cái dạng khác nhau, cái kiểu kết nối khác nhau. Đối với implant SIC thì giờ tôi sẽ trình bày một số những cái thiết kế đại thể của nó. SIC có 3 cái dạng implant. Cái implant đầu tiên đó là SIC Ace. SIC Ace là cái implant đầu tiên mà chúng tôi đã sản xuất. Nó có nhiều những cái chúng tôi có rất là nhiều những kinh nghiệm lâm sàng về cái implant này. Đối với cái implant này thì nó có một cái thiết kế về ốc vặn theo kiểu thu. Có thân implant dạng hình trụ và có cái thiết kế kết nối trong là hex rất là chính xác, và có thể dùng ở những trường hợp xương từ D1 tới D3. Ngoài ra thì implant này nên được dùng trong những cái trường hợp xương cũng thuận lợi và thậm chí là xương D1. Nó có kết nối, cái điểm chính là có kết nối hex, kết nối trong hex. Tiếp theo là SIC Vantage Max. Đây là cái implant mà hôm nay chúng ta sẽ đi kỹ. Cái implant này được thiết kế để có thể đặt được ở những cái vùng xương mềm hơn, có thể từ xương D3, D2 đến D4. Cũng có thiết kế hình trụ. Có điểm khác đối với cái implant SIC Ace đó là nó có những cái thread nhỏ ở vùng cổ, những ren nhỏ ở vùng cổ. Có cái phần chóp thì nó được làm tròn và không có rãnh cắt. Implant này mình có thể đặt ở vùng răng tương tối hàm trên để mà có thể tránh cái việc thống xoang. Nó có platform switching, có chuyển bệ. Nó có thiết kế 6 cạnh, nó có kết nối 6 cạnh. Đối với cái Vantage Max này, nó có thiết nối trong.
mà người ta gọi là thiết kế Vantage. Nó có bốn rãnh song song, và chiều cao là 1 mm. Nó sẽ dễ để đặt cái attachment vào implant. Và nếu mà so sánh với lại những cái dạng thiết kế hình cone khác thì nó không có rãnh, nên là mình cứ xoay vòng vòng cái attachment hoài. Nhưng mà với những cái rãnh của cái dạng kết nối như vậy thì mình đặt cái attachment vào nó dễ hơn. Đây là lý do mà tôi muốn nhấn mạnh cái thiết kế 4 cạnh của kết nối. Cái góc kết nối của cone là 2.8 độ. Cái chiều cao của phần cone này là 3 mm. Cái điểm đặc biệt là đối với implant này, mà nó chỉ có implant nó mới có, đó là nó có một cái gọi là insertion post. Cái post này mình có thể sử dụng nó như là một cái attachment tạm. Mình có thể dùng nó như là một cái scan body, và cũng có thể để gắn một cái gingival shaper, một cái dạng tạo dạng nướu lên phía trên. Nhưng mà dùng nó như là một cái phục hình tạm, hoặc là một cái nút để tạo dạng nướu đó, thì mình sẽ dùng một cái cáp làm bằng pick. Có chiều cao là 4.5 mm. Cái cáp này thì mình cứ gắn lên trên cái insertion post. This item is also made of peak material, but you can either use it as an individual gingival shaper. Với cái temp picks này là mình có thể sử dụng nó như là một cái attachment tạm, hoặc là một cái tạo dạng nướu, hoặc là hay lấy dấu. Cái đầu tiên đó là khi mà mình đặt implant vùi, mình đặt implant vào rồi mình đặt cover screw, và sau đó mình khâu đóng. Rồi sau khi tích hợp xương thì mình đặt gingival shaper, đặt cái trụ healing vào. Ngoài ra thì mình cũng có thể để nó lành thương mà không cần phải vùi. Đó, mình đặt cái insertion post này vào, rồi mình gắn cái cáp là bằng nhựa pick lên, cái cáp tạm nó lên. Nếu như mình muốn tháo cái cáp này thì mình phải tháo luôn cả cùng với lại cái insertion post luôn. Thì nếu như mà khi mình gắn cái thêm cáp này lên á, thì mình phải lấy cả cái thêm cáp và lấy cái insertion post ra luôn. The second thing is temp. Điểm thứ hai đó là cái gọi là temp fix. Cái temp fix này có thể sử dụng như là một cái trụ healing cá nhân. Ở đây là mình đã điều chỉnh cho nó có cái dạng phù hợp với lại mỗi bệnh nhân, hoặc là mình dùng nó như là một cái phục hình tạm, cái nền cho phục hình tạm. Hai cái phụ kiện này nó đi cùng với lại
Implant SIC Vantage rất là tiện. Tôi hy vọng là những cái hình này đã đủ để có thể mô tả cho mọi người nắm được thông tin. Tới cái dòng implant cuối cùng gọi là SIC Chapter. Cái hình dạng của implant này có dạng butt joint. Cái implant này nó là để giải quyết những cái tình trạng mà xương cột mỏng, những cái tình huống khó khăn về mặt giải phẫu. Khi dùng cái implant này khi mình muốn đặt implant tức thì cùng với lại phục hình tạm, nó có cái ren sắc hơn và cái thân của implant này nó thuôn hơn. Đồng thời là nó cũng có những cái rãnh ở vùng chóp. Nên những cái mình thấy là cái thiết kế của implant nó khá là aggressive, nó cắt nhiều. Cái dạng implant này nó dùng ở những cái tình huống khác với lại hai dòng trước. Là hình minh họa với một bên là thiết kế dạng hex và bên là cái dạng conical, dạng nón. Mình có thể thấy 4 cái cảnh mà ban nãy tôi nói. Một cái hình nữa ở mặt cắt phía bên. Những cái đối với những bệnh nhân khác nhau như là ở trong bảng này, theo cái hàng ngang đó là phân loại bệnh nhân, cái hàng dọc đó là những cái tính chất của bệnh nhân đó. Lại dạng 1 và dạng thứ hai đó là hai dạng mà bệnh nhân muốn làm những ca implant đơn lẻ. Thì thích hợp để dùng implant vantage cho đây là cái implant vantage, nó rất là thích hợp để mà dùng cho những ca bệnh đơn lẻ. Dạng 1 là thường gặp ở bệnh nhân nam, người ta có cái nhu cầu khác, có tuổi vào khoảng từ 20 đến 40. Họ không có ở dạng thứ hai thì họ không có quan trọng về tiền bạc cũng như là kỹ thuật, mà người ta chỉ muốn là đẹp nhất có thể thôi. Thì thường gặp ở nữ nhiều hơn, cũng tuổi từ 20 đến 60. Đối với dạng bệnh nhân này thì thường những ca đối với ở vùng răng cửa hoặc là vùng răng tiền phối. Với bệnh nhân dạng 4 và 5 với hai dạng này là người ta đã trên 50 tuổi rồi. Một nửa là nam, một nửa là nữ. Người ta đã bị nhai chu rồi. Họ biết là nếu mà có tiếp tiễn vậy thì trong vài năm tới họ sẽ tiếp tục mất răng, cho nên là họ muốn tìm một cái giải pháp trước khi mà nó quá muộn. Trong những trường hợp này tôi thường recommend những kỹ thuật như là on-4 hoặc là những cầu răng trên implant.
Thì trong những ca này thì Vantage Implant này cũng là một cái chỉ định tốt. You can increase the risk of screw fractures by having a conical connection. Những cái implant nó có dạng kết nối dạng nón thì nó sẽ ít cái chuyện bị gãy vết manh hơn. Đây là nhận dạng thứ 6, phần thứ 5. Tình trạng răng của họ rất tệ rồi. Họ cần một cái giải pháp ngay lập tức. Giờ bệnh nhân này đã già trên 68 tuổi. Thì đối với họ thì Implant Vantage là rất là tốt. Thì tôi muốn tiếp tục đối với những cái ca lâm sàng của tôi. Ca đầu tiên đó là một cái ca răng đơn lẻ ở vùng răng trước. Các bạn có thấy ở đây đó là răng 21 đã có một cái mão rồi, nhưng mà vấn đề là cái răng đã bị nứt rồi, cho nên là mình cần phải nhổ. Như bạn có thể thấy ở đây là một cái dụng cụ tôi gọi là periotom, là dùng để cắt những cái sợi sape, cắt những cái sợi dây chằng nha chu. Cái sợi dây chằng nằm ở giữa răng và xương. Sau đó thì mình sẽ giúp nhổ răng dễ hơn mà không có phá xương. Nếu mình muốn đặt implant tức thì mình cần phải bảo tồn xương càng nhiều càng tốt, đặc biệt là vết xương mặt ngoài. Ở đây các bạn có thể thấy cái vùng đầu tiên, cái phần đầu tiên khi mà tôi lấy răng ra, và các bước tiếp theo là chúng tôi kiểm tra cái vách ngoài. Nếu như mà cái vách ngoài nó vẫn còn thì mình có thể đặt được implant tức thì. Ở trong ca này thì vách ngoài vẫn còn, cho nên là mình sẽ bắt đầu sửa soạn. Là sau khi sửa soạn buổi 2.1, tôi đặt cái position pose để mà kiểm tra cái hướng đổ của implant. Rồi đo cái khoảng cách từ kim tới cái mặt ngoài. Sau đó tôi đặt implant. Cái implant luôn nên được đặt lệch về phía khẩu cái. Ví dụ mình có thể dùng mình có thể dùng floss, dùng chỉ nhớ khoa để băng qua hai cái răng hai bên, để mà mình có một cái đường tưởng tượng từ floss đó, từ cái sợi floss đó tới cái mặt ngoài của implant, để mà có thể đảm bảo là cái khoảng cách nó đủ tốt. Và đồng thời bạn đảm bảo khoảng cách đối với hai răng hai bên cạnh. Thế là sau khi mình đặt implant rồi thì nó vẫn có một cái khoảng cách giữa implant và xương mặt ngoài. Mình đặt cái insertion post trở lại và mình ghép xương. Mình có thể lấy cái phần xương này, có thể lấy xương tổng hợp, hoặc là tận dụng phần xương mà mình giữ được xương tự thân của bệnh nhân khi mình khoan, khi mình sửa soạn. Đây là một cái trụ tạm nhựa pick, là cái tem fix. Sau đó mình có thể điều chỉnh cái vật liệu đó, là dùng nó như là một cái trụ phục hình tạm.
Vậy thì bệnh nhân đã có thể rời phòng khám với một cái răng mới. Tuy nhiên là mình phải nói trước với bệnh nhân đó là răng nhẹ thôi, đây là cái răng tạm, không có nên cắn với lại cái răng bằng cái răng này. Có thể làm gây ảnh hưởng tiêu cực đến quá trình tích hợp xương. Mình làm chỉ cần có một buổi hẹn thôi, cho nên là cũng khá là nhanh, bệnh nhân khá hài lòng. Đây là kết quả sau cùng. Đó là ca đầu tiên. Giờ là ca thứ hai. Phụ nữ, cô này đến với chúng tôi bởi vì là cổ không có vui, không có thấy hài lòng với cái nụ cười của cổ. Đặc biệt là ở vùng răng cửa. Cái hình tiếp theo là sẽ cho các bạn biết lý do tại sao. Đối với cái răng 11 và 21 cũng đã được điều trị nội nha rồi. Cái phần chóp cũng khá là, cái phần chóp nó đã cắt ngắn rồi. Mình thấy là răng khá tệ, đường viền nước không tốt. Đồng thời là mình thấy là cái vấn đề đó nó không chỉ là nằm ở chức năng không mà ở thẩm mỹ. The next step was to remove the old crowns. Cái bước tiếp theo đó là mình tháo những cái mẫu cũ ở hai răng hai bên. Bởi vì cậu muốn làm lại phục hình. Trong cái thời gian mà lành thương trong sau khi đặt implant thì cậu muốn có một cái phục hình tạm. Bước tiếp theo là nhổ răng, nhổ hai răng cửa này. Một lần nữa là tôi dùng cái periodontal. Tôi kiểm tra thử cái vách xương mặt ngoài có còn hay không. Ở trong ca này thì vách ngoài vẫn còn, cho nên là tôi bắt đầu sửa soạn đặt implant. Đây là bước đầu tiên. Là mũi pilot drill. Sau khi mà dùng mũi pilot rồi thì tôi kiểm tra cái vị trí của implant. Mình bắt đầu sửa soạn tiếp. Ở đây mình có thấy là mình đã có thể lấy được cái phần xương tự thân của bệnh nhân trong lúc mình sửa soạn nó rất nhiều. Mình có thể tận dụng cái phần xương này để mình ghép sau. Bước cuối cùng tôi bỏ qua một vài bước nhanh. Tôi đặt cái implant đầu tiên vào và cái implant thứ hai. Mình thấy là mình chú ý là cái implant này nó được đặt sâu tới cỡ nào. Đối với implant Vantage thì mình luôn luôn đặt phía dưới bờ xương khoảng 0.5, ít nhất là 0.5 mm. Đến 1 mm dưới phần màu xương. Nếu như mình đặt implant tức thì anh bù lại cho cái phần xương, màu xương nó sẽ bị tiêu.
Đây là mình gắn cái temp fix vào trước khi mà mình điều chỉnh cá nhân hóa cho bệnh nhân. Mình cắt cái phần phía trên đi để mà mình dùng cái phần dưới để mà tạo dạng nướu thôi. Trước khi mình đặt cái temp fix đó lại thì mình ghép xương vào cái kẽ hở giữa implant và vách xương mặt ngoài. Đây là cái phần xương mà mình đã lấy được khi mà mình sửa soạn. Em đẩy xương vào cái kẽ hở đó. Sau khi mà đã lấp đầy rồi thì mình có thể đặt cái temp fix vào để mà cố định cái phần xương, nó che đi cái gap đó. Tiếp theo là mình đặt phục hình tạm. Đây là phục hình tạm bằng nhựa. Đó. Mình che đi cái phần hở giữa phục hình tạm đó và cái temp fix bằng composite. Là phục hình sau cùng. Mình thấy là có hai cái mão ở phần răng cửa giữa, đồng thời là cái vị trí của abutment. Một số hình khi mình chưa và khi mình thử abutment. Đây là sau khi gắn phục hình sau cùng. Bệnh nhân rất là happy. Mặc dù là mình có thể thấy là phục hình nó có vẻ nó hơi chì ra ngoài và nó hơi tròn, nhưng mà đây là mong muốn của bệnh nhân. Tại vì đó là cái hình ảnh mong muốn của cổ trước khi mà cổ điều trị. Rồi với ca thứ 3. Là một ca implant đơn lẻ nữa, cũng cần phải nhổ, dùng periotom để nhổ răng xương chắn tối thiểu. Đây là cái lỗ sau khi nhổ. Mình kiểm tra cái vách xương mặt ngoài, dùng cái mũi khoan đầu tiên rất là lệch vào phía trong, rồi sửa soạn cho đến cái kích thước implant sau cùng. Đó là mũi vàng. Đây là implant. Rồi mình đặt implant một lần nữa rất là sâu. Mình kiểm tra cái vách xương mặt ngoài, ghép xương và phủ cái implant bằng cover screw. Which is very big to cover the bone, which was augmented. Good. This was case 3. And before I continue with some other cases, I just want trước khi mà tôi đến với những cái tiếp theo thì tôi muốn nói một chút về cái quy trình sửa soạn của SIC. Nếu như mình muốn đặt một cái implant là 3.4 thì implant đó là một implant có màu xanh, thì mình sẽ bắt đầu bằng cái mũi màu xanh. Nếu như mình có cái mũi với cái xương rất là mềm thì mình sẽ lùi về một số. Nếu như mà xương rất cứng thì mình dùng cái mũi sau đó một số.
immediate stability, then you should go one implant further. But only in this case, because normally the last drill shows you the color of the implant you're gonna have to place. And below this table, you see the different drills. Các bạn ở phía bên dưới mình thấy cái hình dạng của những cái thiết kế mỗi khoang khác nhau. And so on and so on. Now I want to continue with case 4. Cái ca thứ tư. Here you see a woman. She came to our Bạn có thể đây là một bệnh nhân nữ đến với chúng tôi vì có vấn đề với lại cái răng cửa bên, nhưng mà sau khi khám thì tôi nói với cổ là cổ có vấn đề với khớp cắn và những cái răng khác nữa, nhưng mà cổ có vấn đề với bảo hiểm, cổ cũng không có đủ tiền nên là cổ chỉ muốn đặt một cái implant thôi. Mình bắt đầu lật vạt. Mình bắt đầu sửa soạn và đặt implant. Mình thấy là cái vách xương mặt ngoài cũng đã bị tiêu rồi, nhưng mà vẫn có thể đặt được cái implant. Có hơi mạo hiểm một chút, nhưng mà tôi vẫn muốn đặt về bệnh nhân cũng không có những cái yếu tố bất lợi như là có bệnh toàn thân hay là hút thuốc, nên là tôi muốn cứ thử đặt cái đã, cứ thử đặt implant tức thì. Đây là vị trí sau cùng của implant, thấy vị trí rất là tốt. Đặt implant dưới xương 1 ly. Đây là không phải là một ca đặt tức thì vì cái răng đó đã bị nhổ từ trước rồi. Sau đó mình tháo cái insertion post, vặn cover screw, mình ghép xương. Đây là màng mà tôi sử dụng và phần xương ghép. Tôi ghép xương và phủ màng lên. Khâu đóng. Để mà kiểm tra cái độ vững ổ ban đầu thì SIC có một cái dụng cụ đặc biệt gọi là penguin. Đây là hình ảnh sau khi mình đặt implant. Mình có thể kiểm tra cái độ vững ổ ban đầu. Mình chỉ cần đặt một cái post này kết nối với cái implant và mình kiểm tra cái kết nối, rồi sau đó dùng dụng cụ để mà đo. Sau khi mà đã tích hợp xương rồi thì mình có thể kiểm tra cái độ vững ổ thêm một lần nữa để mà so sánh với, xem thì coi cái độ tích hợp xương nó đã đủ tốt hay chưa. Nếu mà chưa thì mà mình sẽ cần phải đợi thêm. Một cái dụng cụ rất là tốt để mà có thể kiểm tra được độ vững ổn cái implant. The integration or like the osseointegration and also the fixation of a crown. Mình có thể dùng dụng cụ này để mà mình kiểm tra cả cái độ vững ổn sau khi mình gắn mão lên sau tích hợp xương. And one good thing is that the handling is perfect because I do not have a cable. It's easy to handle. Mình sử dụng rất là dễ, nó không có dây. Thì cả một phòng khám này mình cũng có thể chỉ cần dùng một cái là đủ thôi. Đương nhiên là cũng tùy vào là mình có bao nhiêu người, bao nhiêu bác sĩ. Mình đến với ca thứ 5. Ca này không có dễ lắm, tại vì
cái khoảng gần xa nó cũng khá là hẹp. Mình lật mạc, mình khoan cái mũi đầu tiên, sau đó kiểm tra cái hướng và mình tiếp tục sửa soạn và đặt implant. Đối với ca này là mình đặt một cái implant kích thước nhỏ 3.0. This implant was covered again with the cover screw. Here you can see some bone augmentation material. Ở đây mọi người có thể thấy là tôi đang sau khi che lại cover screw thì mình ghép xương. This is the reopening. Then the impression. Sau khi mà mình thấy là hình khi mà implant đã tích hợp và mình lấy dấu. Đối với những ca giống như thế này thì tôi thích dùng phương pháp lấy dấu khai đóng. Mình đặt cái cáp này lên và mình có thể điều chỉnh cái cáp này làm sao để mà nó vừa vào cái khoảng gần xa đó. Đây là cái dấu. Sau đó mình lấy ra. Và trong khi mà mình chờ làm mão thì mình gắn chồi healing. Mình thấy là cái phục hình sau cùng khá là tốt. Bệnh nhân rất là hài lòng. Đây là ca cuối cùng. Và mình sẽ bước vào phần Q&A, phần hỏi đáp. Cái ca này tôi rất là muốn cho các bạn xem vì nó có một cái video miêu tả về kỹ thuật phẫu thuật hoặc là phẫu thuật kỹ thuật phục hình. Mình lật vạc, mình dùng cái mũi đánh mũi mồi. Và mình bắt đầu sửa soạn với mũi đầu tiên 2.0. Kiểm tra cái sự chính xác. Tiếp tục sửa soạn. There's nothing so that's not so much to explain now, so I just gonna give you the chance to follow the video. Tôi sẽ để các bạn tập trung theo dõi cái video. And after the final drill and after the press drill, you can place your implant. Sau khi sửa soạn xong thì mình đặt implant. Look how good the surface of the SIC implants look like. You see how blood is climbing up. Mình thấy là có máu nó tràn lên cái bề mặt của implant, tại vì đây là một cái implant vừa nước. Mình gắn cái tem fix vào, kiểm tra. Mình ghép xương mặt ngoài. Cái phần xương mà mình đã tận dụng được trong cái quá trình sửa soạn và khâu đóng. Sau khi khâu đóng thì mình đặt cái tem fix vào. Tại vì ở trong ca này mình dùng tem fix để lấy dấu. Thể dùng nó như là một cái trụ lấy dấu. Mình hoàn toàn cũng có thể cá nhân hóa cái tem fix này nếu như mà nó bị kẹt.
And see how easy it is to shape this. Thế là mình điều chỉnh cũng rất là dễ. Very easy, very soft, but not too soft. Nó không khá mềm nhưng mà không có quá mềm nữa. Đối với trường hợp này thì tôi quyết định là để cho kỹ thuật viên sửa soạn làm cái mão. Cái phục hình tạm này được gắn trên cái tem fix. Chỉ cần ấn vào thôi là nó vừa với nhau, nhưng về Canada. Không cần phải dùng xi măng gắn tạm. Put in some cement. And this is the X-ray finally. Đây là hình ảnh X-quang sau cùng. Good, I think that's enough so far because we are nearly running out of time. And I will close my presentation. Tôi sẽ kết thúc bài trình của tôi. Rất là mong mọi người đặt câu hỏi. Well, unfortunately, I can't hear anyone. Oh, sorry. Thank you for your Now it works. and informative lecture. Yeah. Em xin cảm ơn bài chia sẻ của bác sĩ Louis và em cũng xin cảm ơn bác sĩ Quân rất nhiều vì đã hỗ trợ phần phiên dịch ạ. Sau đây thì chúng ta sẽ đến với phần chia sẻ và giải đáp. Dạ em thấy có một số bác sĩ đang gõ câu hỏi ạ. Dạ em sẽ để cho các bác sĩ có thêm thời gian để mình suy nghĩ thêm câu hỏi và mình đặt câu hỏi trong phần Q&A ạ. So Dr. Kruger, I think we got the first question here. It was asking about the second case when they see that the margin, the gingival margin in the frontage is not really aesthetic. On two central incisor, it is shorter than the lateral one. And can we adjust the bone, do some osteoplasty when we put the implant in? So the position of the implant is following the bone crest and the future gingival margin, and also to control the symmetry of the gingival of those two teeth when we do the prosthesis. The thing is, in reality, after the waiting time, we see that gingival margin, it could recede. So will it compromise the zero bone loss philosophy? Well, in this case, it was pretty easy to get better, gingiva, because while pulling a teeth or while pulling a tooth at all, as I told you, you're gonna lose some bone afterwards because it's like it's the rule of the nature that you're gonna lose bone afterwards. And we just were checking before we did some further steps. So before we started with the prosthetic, if the how should I say, the edge of the bone is in the same height. But all in all, this it had been symmetric at the beginning, and we pulled both teeth in the same way. So the bone was at the end less than before, but it was in a good way less. So we could optimize the aesthetic without doing any further surgery. But of course, if it's not enough bone loss, for example, then you can remove some more bone to do like a crown and lengthening. Is it like the answer of the question? What you wanted to hear? Is it like, could I answer the question for you? I will translate it and see if it's gonna make the question again. Bác sĩ Kruger trả lời là khi mà mình
nhổ răng thì chắc chắn là mình sẽ bị mất xương, nên là một cái quá trình tự nhiên. Nhưng mà cái mức độ mất xương này thì bác sĩ có thể kiểm soát được mà không cần phải có một cái bước phẫu thuật thêm. Nếu như mà mà trong tương lai mà cái đường viền nướu nó vẫn còn thấp, nó không có cao hơn hai cái răng hai bên đó, thì lúc đó mình muốn thì mình vẫn có thể điều chỉnh xương sau. Nếu như mà câu trả lời của bác sĩ Kruger vẫn chưa thỏa mãn được câu hỏi của các bác sĩ thì bác sĩ vui lòng đặt tiếp câu hỏi tiếp theo, có thể hỏi sâu hơn. So we're gonna move on. The second question here is Okay. At what time after we put the implant in we can do the final restoration? You mean how long after placing the implants you're allowed to continue with further steps? Yeah. Okay. Well, it depends on the situation. For example, if you have to do some bone augmentation, or if it is a hard area, or if you did some sinus floor elevation, then you should wait even longer. So everything which contains bone augmentation, they should gonna wait for about 6 months. But if you have an extremely good bone, a lot of bone, it's not the necessity of any bone augmentation. There's no necessity of some further steps. And if you have a good primer stability at the beginning, then you can also start with the next steps after 3 months in the lower jaw and after 4 months in the upper jaw. Dạ, bác sĩ Kruger trả lời câu hỏi là sau khi mình đặt chuỗi implant bao lâu thì có thể phục hình. Thì bác sĩ trả lời là nếu như mà có ghép xương, nhưng mà ghép xương lớn như là mình nâng xoang thì mình đợi 6 tháng. Còn nếu như mà xương tốt không cần ghép và có độ vững ổn ban đầu tốt thì đối với hàm dưới thì mình đợi 3 tháng, đối với hàm trên thì mình đợi 4 tháng. So the next question is, how many sides this implant system have, and should we use the kit of this implant system, or we can use the old kit? And the osteointegration and the successful rate of this implant is how much, and when we can do the final restoration? I guess the last question, when we can do the final restoration, we already talked about. So as I told you, but in regards of a good bone situation, you can start with the final restoration after 3 months in the lower jaw, after 4 months in the upper jaw. If it's a good bone situation, and if there was a necessity of any bone augmentation and further steps, then you should better start not before you finish the 6 months of healing. And the other question was the size of the size of the implant. How many sides we have? May Niklas wants to talk about this, right? The size of the implant. So yes, so the shortest version is 6 millimeter up to 15, and so was it 7.5 the shortest for Vantage up to 15, and then it ranges from for Vantage from 3.0 in width up to 5.1.
So and I can also answer for the success rates of a system. We have several new clinical studies that have been published that all had 100% success rate. And we would be very happy to arrange another webinar to present these studies. yeah. And you also asked for the kits, don't you? You asked me if we should better use the vent. No, well, just in conclusion, you should always go with the SIC kit. So the general SIC surgical kit. So it doesn't matter if you place an implant with a butt joint connection or with the Vantage connection. You should always use the same SIC surgical kit. So you do not need another kit. You can go with your kit you already have. Câu trả lời của bác sĩ là đối với những cái size của implant thì mình có là đường kính từ 3.0 cho đến tối đa là 5.1 và chiều dài ngắn nhất là từ 7.5 cho tới tối đa là 15. Và tỷ lệ thành công của implant thì có những nghiên cứu cho thấy là tỷ lệ thành công lên đến 100%. Nhưng mà Kruger muốn tổ chức một cái buổi webinar khác nếu như muốn đào sâu về cái tỷ lệ thành công này. Và về bộ kit thì mình luôn luôn phải dùng bộ kit riêng của SIC. Yeah, so just to further explain, if I can just share quickly here. Oh, so if I can just share one slide, and then I will show you the sizes of implant. Anh Nicholas sẽ nói thêm một chút về cái kích thước của implant. Yeah, so here we can see what we're looking at, the SIC Vantage tapered implant. So the most narrow implant is 3.0 millimeter, and it ranges up to 5.2. And in reality, if you use a 4.2 implant or bigger, it's one platform of prosthetics. If you use a 3.7 millimeter implant, we have a separate platform for that. But if you use 4.2 or larger diameters, it's the same prosthetic platform. And it's the lengths starting at 7.5 millimeter from the 3.7 implant. Anh Nicholas nói rõ hơn một xíu về cái kích thước của implant. Đó là đối với cái đường kính mình có những đường kính từ 3.0 đến 5.2 và một cái mình cũng cần phải lưu ý đó là cái kích thước của cái kết nối, phần kết nối ở phía bên trong. Thì nếu như mà mình dùng những implant từ 4.2 trở lên thì nó đều có cùng một cái kích thước kết nối bên trong là 2.9. Những implant nhỏ hơn thì nó có thể dùng những kết nối khác, kích thước khác. Dr. Kruger, we have an English question right there. Can you see it? Can you help me answer this, please? Shall I take a look at the chat? Can you? Of course, but I can't find an English question. Is it more like on top or on? The next English question is, does the Polish portion of the SIC implant collar, which shift away microgap from the bone, made with vertical direction more advantage than a horizontal direction, e.g. MIS implant? And does it have any effect on crustal bone stability and adhesion of soft tissue and Polish portion? Thanks. Just give me a second. I've found this question and I'm gonna have to just read it down a little again. I think it's somewhere in the middle. And I also forward you that question through our WhatsApp channel.
Oh, you mean like if this conical connection is like an positive thing regarding the bone healing, or like the osseointegration as well as the soft tissue? Well, in regard to this conical connection, as it's already written in this question, you can increase the danger of the microgap, so of a leakage. And this is perfect for the bone healing. And furthermore, because of this good platform switching, you can keep the bone on the shoulder of the implant as good as possible. And this is also good for the stabilization of the soft tissue. So this special connection this is also the reason why we are using this special connection, the dental connection, especially in the anterior area. Yeah. And how about the polished portion of the SIC implant collar? You mean the circle on top of the implant, or because all the other parts of the implants are not polished? He was asking about the polished portion. You mean inside, or? I believe the question was asking about the outside part, especially about on the platform switching part. Well, I'd like to, Niklas, do you know what they're talking? It's to basically to make sure that you don't have a bone climbing on top of an implant, like you have with some implant systems. With some implant systems, if you have to remove abutment, if you have a rough neck all the way, it could be very difficult. Yeah. Yeah, but this doesn't matter because, as I told you, there will be always a platform switching. So your, for example, pressure post abutment is always smaller than the widest part of the implant. And furthermore, this polished part of the implant is always covered with the cover screw ether, or with, well, any kind of impression, gingiva shaper. So either if you use this temp fix or the temp post or a general gingiva shaper, this polished part is always covered. So you shouldn't be afraid of the bone, that the bone is like growing over this polished part. And furthermore, may I allowed to tell us that SIC is already like discussing this as well, and they want to offer a new product in the future to make it even more easier to handle this. Câu trả lời của bác sĩ Kruger là cái kết nối dạng cone thì nó vẫn có 4 cái góc ở phía bên trong, thì nó cũng sẽ giảm được cái việc là có micro gap, và với cái thiết kế platform switching thì cái gap đó nó cũng cách xa khỏi xương rồi, thì cái phần láng đó nó tiếp xúc với lại mô mềm thì nó có thể là temp fix hoặc là temp post, thì những cái đó nó không có ảnh hưởng gì đến cái sự bám dính của mô mềm cả. Và cái implant SIC thì vẫn còn đang phát triển và sẽ còn giới thiệu những cái dòng sản phẩm khác nó tiện lợi hơn cho các bác sĩ khi mà sử dụng điều trị. So the next question was if we have a cyst, an infection, then can we put the implant immediately? And if we cannot place it immediately, then how long should we wait? Well, it depends on, well, the defect and also the inflammation themselves. Usually you're able to remove the tissue of the inflammation, but of course there's still some bacteria inside. But if you want to remove the bacteria as good as possible, you can rinse, and you can go for some photodynamic therapy. Therefore, you use a special colored fluid, and this you put inside the hole where you pulled the tooth, and you leave it there for a minute, and then you put a special laser inside, and so you can destroy
most of the bacteria. This would be one opportunity if you want to place it, even if there was an inflammation before. But if there's a really huge inflammation and if you're not able to remove everything and so on, or if you want to go more for the safe way, then you should wait for minimum 8 weeks before you place the implant. Which type of bacterial, the antibacterial liquid you're using? What do you mean, like? Which kind of? You were mentioned about putting some liquid in. Yeah, this was when I was talking about the photodynamic therapy, and this photodynamic therapy consists out of 2 steps. First, you put this liquid in, which is like integrating inside the bacteria, and then you put the laser in, and the mixture of this integrated color and the laser makes the bacteria getting destroyed. But there's not like, it's only a colored fluid. It's not like an antibacterial fluid. Okay. And if we cannot put the implant immediately, then how long should we wait until we can do it? We're gonna have to wait 8 weeks minimum. 8 weeks. Okay, thank you. Câu trả lời của bác sĩ Kruger đó là mình cố gắng mình nạo sạch thôi. Và nếu như mình cảm thấy mình nạo sạch mà vẫn không có đủ sạch đó, thì có thể dùng một cái phương pháp ánh sáng là photodynamic. Thì nó có 2 bước. Một là mình sẽ bơm một cái loại chất lỏng vào, và cái bước 2 là mình chiếu cái dạng ánh sáng nó vô và nó sẽ có cái tác dụng diệt khuẩn ở phía bên trong đó. Và nếu như mình cũng không thể thực hiện được cái bước này, hoặc là mình thấy cái vùng nhiễm trùng đó nó vẫn không có được an toàn, thì mình có thể đóng lại, phải chờ 8 tuần. There was asked a question about the PIC material that we use for the temporary restoration of the implant. Can we replace it with the customized healing abutment? Yeah. You mean like this temp fix, this like how to remove it, right? He was asking whether we can use the customized healing abutment instead of using the PIC. Well, it doesn't make any sense, I guess, because of course you can do, but I think the PIC material is much more cost effective. It's faster. You mean if you want to place an implant immediately and you already prepared a customized abutment, and then you can also put, of course, a customized abutment made by the lab on top. But of course, you will not get it so fast. And yeah, I do not see the sense. Maybe there was a misunderstanding that after the healing and after the whole procedure of the healing, you are removing this temp fix before you continue with the final restoration. So the temp fix, you will never keep for the final restorations, only for the temporary restoration. Okay, let me just translate your answer and see if he would follow up with another question. Câu trả lời của bác sĩ Kruger dành cho bác sĩ Luân là đương nhiên là mình cũng có thể dùng customized healing được, nhưng mà cũng nếu mà mình đã chuẩn bị rồi thì mình cứ xài. Nhưng mà đối với implant SIC thì nó có cái thế mạnh là mình có thể dùng cái insertion post và cái temp fix đó để mà mình gắn cái phục hình tạm lên, thì cũng không việc gì để mình phải tốn thêm tiền, tốn thời gian để mà làm cái customized healing chi. There was another question about a temporary cement. There was one case you're using the temp fix for
to design the temporary restoration for the patient. So when we put that temporary in, should we use any type of cement to prevent it fall off? No. Well, no, you shouldn't use it because it's not necessary. But this person has figured out that in this case they were using like a small portion of temporary cement. But this was only because this patient was from Canada, I guess, Canada or US, I can't remember, and she wanted to go back to America for about half a year. And she told us that she really, really wants to get a small portion of cement inside. And we told her that's not necessary. If you snap it on, it's fixed at all. But she didn't want to leave the office before we got to put a small portion of cement in. So we decided, okay, it's more like a psychological trick to put a small portion of cement in, but it's totally not necessary. Câu trả lời là mình không cần phải dùng thêm cái xi măng gắn tạm để mà gắn cái phục hình này vô, tại vì cái trụ ở bát minh tạm là nó đã kết nối được với implant rồi, và cái phục hình tạm nếu mà mình làm ở trên cái tem fix thì nó sẽ snap vào, nó gắn vào chặt được bằng những cái kết nối rồi, nên là không có cần phải dùng thêm. Đối với cái ca mà vừa rồi bác sĩ Cruy có trình dùng thêm một chút xíu cái chất gắn tạm á, là tại vì bệnh nhân thì ở nước ngoài, ở Canada hay Mỹ gì đó cũng không có nhớ, nhưng mà bệnh nhân có muốn là có một chút xíu đó vô để mà đại khái là gọi cho an tâm thôi, chứ còn thực ra thì mình không có cần. And furthermore, I just would like to mention that it's even not only not necessary, I would also not recommend it at all because it's too dangerous. Because if you put some cement inside, of course, there's some space left where the cement is pushed in. But if you put too much in, then it could happen that the cement goes in the gap between the implant and the bone, and it can increase an inflammation. So never ever put cement in. As I told you, it was more like a psychological trick. It was such a small portion that it was just sticking inside this temporary restoration. So never use cement for like making it even more fixed. Bác sĩ Cruy muốn nhấn mạnh là mình không phải là không dùng nữa, mình cũng muốn nhấn mạnh là mình không có nên dùng xi măng gắn luôn, tại vì mình dùng một chút xíu như vậy là để cho an tâm cái về mặt tâm lý của bệnh nhân thôi, chứ còn lỡ đâu mà mình đặt xi măng nhiều quá, mình gắn xuống và xi măng nó trào ra ngoài thì lỡ bắt gặp hại nữa. There was one question about the penguin tool. She was asking about what is the acceptable number shown on the tool to indicate that the implant reached an acceptable primary stability, and if there is any contradiction with if the patient is using some type of other machine in their body, like a pacemaker or something. May I can hand this question to Niklas again? Yeah, there's no contradiction if the patient is having a pacemaker, for example. Here I can also share my screen for you, so we can see what's recommended from a loading perspective. So here we are talking about ISQ. So this is the value you will get when you use an ISQ measurement device. Use ISQ measurement devices that use some sort of peg.
Some systems claims they can do it on a normal abutment, but this doesn't work because there are no scientific data at all supporting this. So always use ISQ systems with pegs. The value you will get is here. So say, for example, that you have an ISQ value of 70. This does not relate to newtons, centimeters, for example. So ISQ value of 70 is not the same as Newton centimeters. So this is an ISQ value. And it's not possible to compare them. So for a single case, immediate loading, an ISQ value of 70. And then you can see if you do full splint, etc. We now also have pegs to measure on multi-unit abutment levels, which means that if you do all-on-4 case and you have let the implant and you used the multi-units as also healing abutments with caps on, you can measure before loading onto the multi-unit abutments. So which means that you can do both measurements on an implant level, but also on an abutment level to be safe. These ISQ measurements that I show here have also scientific data supporting these numbers. So my recommendation is that to help you in the clinic to know when to load the implants, please use an ISQ measurement device. In Europe, in some countries in Europe, you can use the ISQ measurement device for insurance purposes, for example. So if something would go wrong with the implant, you as a dentist can show that you've done your measurements. The measurements show that you could load the implant and that the failure of implant relates to something else, which is not related to clinical handling or the product itself. Câu trả lời của anh Nicholas đó là khi mà mình đo cái độ vững ổ bằng ISQ này thì chú ý là cái đơn vị ISQ nó sẽ không có liên quan tới cái đơn vị đo lực tọt Newton cm. Thì đối với cái ISQ thì ảnh khuyến cáo là sẽ rất là tốt nếu như mình đạt được cái ISQ ở trên 70. Như cái hình ở đây là một số những cái phân loại về thông số mà mình có thể thấy, và những cái con số này được đưa ra là cũng đã dựa trên khoa học, dựa trên nghiên cứu rồi. Thì khi mà mình đo cái ISQ này thì mình sẽ cần gắn một cái pad lên trên cái implant mà mình đo trên cái pad đó. Mà trong những trường hợp ví dụ như trong all-on-4 đi nữa mà mình lỡ mình gắn cái multi-unit lên rồi thì mình vẫn có thể đo được cái ISQ đó qua cái multi-unit, chứ mình không cần phải nhất thiết gỡ ra rồi gắn cái pad của cái máy đo này vào. Ở một số nước ở châu Âu thì thậm chí cái con số ISQ này nó còn liên quan đến vấn đề pháp lý bảo hiểm nữa. Tại vì nếu như mà bác sĩ khi mà đặt implant và đo cái ISQ này rồi thì có vấn đề gì đó xảy ra, bảo hiểm họ muốn tìm hiểu, thì khi mà cái con số này nó đạt được trên 70 rồi thì chứng tỏ là cái vấn đề nó xảy ra thì không có phải nằm ở cái chuyện phẫu thuật, mà nó có thể nằm ở một cái vấn đề khác. There was one interesting question about all on X. Apart from 10 fix, the insertion post of the SIC system, does it have any other advantage compared to other systems, especially to help with all on X cases? What do you mean with all on X cases? All on X is like all on 4, all on 5 and 6, stuff like that. If these insertion posts are also used for all on 4 and all on 6 cases, you mean? Yeah.
Well, in regards to these cases, the insertion post isn't necessary because for all on 6 or all on 4, you're just using these special components. So there's nothing like a insertion post additional item you're going to use for this surgical technique. So in regard to all on 6 or all on 4 cases, you always remove the insertion post and continue with a multi-unit abutment. And do we have any tools to help with putting the multi-unit abutment in? And I also aware that on the video we got some small tool which can tell the future position of the multi-unit as well. The little tool when we put on the implant before we actually insert the abutment. I think Dr. Kruger is disconnected. Yeah. Okay. Yeah, I can answer that. We have a direction indicator, which is a small tool you put into the implant. We have a video describing this, and we would be more than happy to distribute this video to you. So it helps you to get the implant in the correct position before you place the multi-unit abutment. Do you have that video available with you now? Can you show us? Yeah, we played it before, so let's see. I see if I just need to double check my just a second. Thì anh Nicholas sẽ tìm một cái video về một cái dụng cụ nhỏ để mà có thể hỗ trợ mình đặt cái multi-unit vào cho nó đúng hướng, gọi là cái direction indicator. Là khi mà mình đặt cái implant nghiêng ở phía xa rồi á, thì mình có thể gắn cái dụng cụ này vào, nó sẽ cho mình biết là với cái hướng implant đó và với cái độ gặp góc của cái multi-unit mà mình định đặt vào thì cái chiều hướng của cái abutment thẳng sau đó là nó sẽ đi đâu, để mình có thể điều chỉnh thêm cái vị trí của implant nghiêng. Mình có thể vặn thêm một chút xíu, nửa vòng hay là 1/4 vòng gì đấy để mà cái hướng của cái abutment thẳng nó được thuận lợi hơn, song song hơn với lại những cái implant thẳng ở phía trước. So let's see here if it works. So this is a speed up version of what we played before in the waiting room. Đây là cái video mà mình đã chiếu ở cái phần đầu của chương trình. So this is to make sure that you don't have too much bone around the implant when you place the abutment. Cái mũi vừa rồi là cái mũi để mà bỏ đi những cái phần xương mà nó có thể cấn khi mà mình đặt cái multi-unit vào. So here comes the direction indicator that you place on top of insertion post. Và đó là cái dụng cụ mà mình vừa mới nói, cái direction indicator. So I can just see if it works. Yeah. So here you can see that it is used to make sure that it's in the correct position. The hex, internal hex is in the correct position before you remove the insertion posts. Okay, that should I think that should answer the question correctly. Thank you, Nicholas. Thank you.
So we are in the end of our program today already. So I guess that should be the last question that we can manage to answer today. Now we have answered 8 questions during our more than half an hour of Q&A now. May you give me a chance to say one more thing? Yes, I just want to share my email address. So if someone has a question, you can also write me an email. Let me see. Bác sĩ Kruger muốn cho mọi người cái thông tin để mà có thể liên lạc trong trường hợp là mọi người có câu hỏi nhưng mà chưa thể trả lời trong ngày hôm nay. Muốn hỏi trực tiếp thì người có thể liên lạc với bác sĩ Kruger qua địa chỉ này. So everyone who's another question should feel free to ask me via email or any other kind of media. So maybe this would be a good opportunity to answer some more questions if there's something like missed. And yeah. Okay, thank you for clearing up the queries. Em xin cảm ơn bác sĩ Lewis và phần hỗ trợ giải đáp từ bác Quân ạ. Và trên màn hình đang là một cái địa chỉ email của bác sĩ Lewis. Thì quý bác sĩ mình có những câu hỏi nào thì sau webinar này vẫn có thể gửi email để đặt câu hỏi cho bác sĩ Lewis để bác sĩ Lewis có thể giải đáp cho mình ạ. Dạ vâng, vậy là chúng ta đã kết thúc phần giải đáp. Sau đây thì bác sĩ Lewis sẽ chọn ra câu hỏi hay nhất để trao phần quà. Có thể là hai bác sẽ cần 1 đến 2 phút để hội ý. Thì trong thời gian chờ đợi kết quả, em xin mời các bác đến với một phần khảo sát nho nhỏ do Việt Đăng thực hiện để giúp các bác có thể tiếp cận thêm được nhiều những cái kiến thức và những cái nội dung hay hơn trong những cái chương trình webinar sắp tới. Dạ vâng, hiện tại thì trên màn hình đang hiển thị một cái mã QR code. Quý bác sĩ có thể quét mã hoặc là truy cập đường link trong khung chat. Ban tổ chức sẽ trình chiếu slide này trong khoảng 1 phút để quý bác sĩ mình có thể quét mã tham dự khảo sát ạ. Các ý kiến đóng góp của quý bác sĩ sẽ giúp cho Việt Đăng có thể hiểu hơn những chủ đề mà quý bác sĩ quan tâm để có